Hello các bạn. Thể theo yêu cầu của một số khán giả, thì hôm nay kênh Mèo Hay xin phép được chia sẻ về cái cách tính tỷ lệ phần trăm nha. Ví dụ khi đi mua hàng, người ta để một món hàng giảm giá 15, 20, 30% gì đó thì biết đường tính để biết giảm nhiêu. Hoặc là khi đi ăn uống ở khách sạn, mua vé tàu, vé máy bay mà ta tính thêm phụ thu 5-7% đó, 15-20% nữa thì cũng biết đường tính để biết cái số tiền mà trả cho nó chính xác. Có rất nhiều cái phép tính về cái tỷ lệ phần trăm. Riêng các cái phép tính phần trăm giảm giá, tăng giá hay phụ thu rồi này kia là dễ nhất. Nhưng mà sao thấy trên một số web mạng rồi này kia, một số cái chỗ người ta hướng dẫn tính toán thấy rất là phức tạp, rối cả não. Rồi, vậy thì hôm nay mời các anh chị và các bạn cùng kênh Mèo Hay thử nghiên cứu coi cách nào để tính mà tỷ lệ phần trăm cho nó nhanh gọn nha. Đây, ví dụ chúng ta có một cái món hàng có giá 9.000 đồng chẳng hạn, hoặc là 9.000 USD gì đó. Đó, mà hiện giờ người ta giảm giá sale off 20%. Vậy thì chúng ta phải trả bao nhiêu tiền cho cái món hàng này? Thì thực ra chúng ta chỉ trả có 7.200 ha. Đó, 7.200 đồng thôi. Hoặc là có một món hàng khác, giá của nó là 12.000 đồng. Bây giờ ta giảm 30% thì chúng ta phải trả bao nhiêu? Rõ ràng chúng ta chỉ có trả là 8.400 đồng thôi. Đã vậy, như vậy làm sao mà nhìn vào thì chúng ta có thể báo ngay kết quả được, đọc ngay kết quả được như vậy? Bằng cách nào? Rồi thì mình cùng tìm hiểu nha. Đó, đối với cái phương pháp mà tính thông thường ví dụ như đối với cái phép toán mà 9.000 nè, mà giảm 20% giảm 20% đó, đối với cái phép tính này nè, nếu mà giải thông thường thì người ta sẽ tính số tiền giảm, tức là tính 20% tiền giảm, và 20% này thì người ta tính bằng cách này. Lấy cái 9.000 này nè, đây là tính toán theo kiểu trường lớp bài bản nha, chia cho 100, rồi bắt đầu mới nhân với 20%. 9.000 chia cho 100 còn 90 nhân với 20, dạ 1.800. Rồi sau đó người ta mới tính là cái phần 80%, tức là số tiền phải trả sau khi giảm giá 20%. Người ta mới lấy 9.000 trừ cho 1.800, đã mới bằng 7.200. Đó, nếu tính theo bài bản chúng ta có một phép tính chia, một phép tính nhân, rồi một phép tính trừ mới ra kết quả. Còn mình cũng trả lời được 7.200 và chỉ bằng cách tính nhẩm. Đó thì đơn giản thôi. Chúng ta đâu có cần mà phải tính thêm một cái bước trung gian là tìm 20% làm gì. Chúng ta tìm thẳng luôn khi cái món hàng này nó giảm giá 20%. Như vậy số tiền chúng ta còn lại phải trả là 80%. Như vậy thì 1% chúng ta có là 90. Bớt 2 số 0 là chúng ta có giá trị của 1% nằm đây nè, 90. Và chúng ta chỉ cần lấy 90 nhân với 80 là ra kết quả thôi. 1 con 0, 2 con 0, ghi vào 2 con 0, 9872. Đó là lý do tại sao mà hồi nãy tôi có thể ghi ngay cái kết quả là phải trả 7.200 đồng. Hợp lý không ạ? Một cái món hàng nào đó nó có một cái số với một cái giá trị nào đó, thì khi chúng ta bớt 2 số 0, tức là chúng ta chia 100, thì nó còn lại cái giá trị là 1%. Nó sẽ còn lại giá trị 1%. Ở cái thừa số thứ hai, 100% mà người ta giảm 20, 25, 30 gì đó, thì tức là
số phần trăm còn lại là số phần trăm mình phải trả tiền. Cụ thể trong phép toán này là mình phải trả 80% tiền. 80% nhân với cái giá trị của 1% thì nó ra số tiền mình cần trả là 7.200. Rất nhanh. Chúng ta giảm lược được rất nhiều phép toán, rất nhiều phép tính không cần thiết. Hoặc ví dụ một cái bài toán khác, bây giờ chúng ta có một món hàng 15.000 đó, mà người ta giảm là 40%, ví dụ vậy, giảm 40%, hỏi phải trả bao nhiêu? Rõ ràng là chúng ta chỉ cần lấy 60 nhân với 150 là ra kết quả. Hay nói đơn giản hơn nữa là lấy 6 nhân 15 là nó ra 6 lần 5 30, nhớ 3, 6 lần 1 là 6, 3 là 9. Kết quả là 9.000. Đấy, bỏ 2 số 0 nè. Đây là 100%, mà bây giờ mình tính 1% thôi thì bỏ 2 số 0, nó còn 1% là 150 đồng. Đó, mà 60 lần như vậy thì nó là trả 9.000. Đâu chúng ta thử nha. Ở phép tính số 1 là 9.000 và nhân với 80%. Đây bằng 7.200. Chính xác là 7.200. Đó, phép toán thứ hai nha. 15.000 nhân với 60% đã bằng 9.000. Và rất gọn gàng. Còn nếu mà tính theo cái phương pháp mà truyền thống bài bản kiểu học sinh á, là phải tìm số tiền được giảm nè, tức là tính 20% này ra, rồi sau đó mới là số tiền phải trả, mới lấy tổng số rồi mới trừ 20% rồi nó mới ra kết quả. Còn ở đây thì thôi mình cũng không cần tính cái số tiền được giảm là bao nhiêu, chi cho nó lu buông ra 2-3 phép toán nữa. Tính thẳng vô 1% tôi phải trả bao nhiêu thì bây giờ tôi phải trả bao nhiêu phần trăm thì nhân thẳng vô là nó ra kết quả luôn. Thì nó gọn hơn, nó nhanh hơn nhiều lần. Đó, ví dụ chúng ta thêm một cái ví dụ về một cái số lẻ đi, thì thử coi nó có khó khăn không. Đó, ví dụ như có một món hàng trị giá 21.600 đồng. Đó, và giảm 30% thì sẽ trả bao nhiêu tiền? Đó, thì rõ ràng chúng ta sẽ phải lấy số này nhân với 7, phải không ạ? 00 ha. 7642 viết 2 nhớ 4, 717, 4 là 11, viết 1 nhớ 1, 72 14, 1 là 15. Phần trăm chúng ta giảm 2 số 0 nha. Đã, chúng ta giảm hồi nãy 70, chúng ta mới nhân với 7 thì giảm 1 số 0. Ở đây chúng ta giảm thêm 1 số 0 nữa, 2 số 0 này qua nè. Đó, cho nên phẩy 0 ở đây. Rồi, thử phép tính này nha. 21.600 nhân 70% bằng đây. 15.120. 15.120. Đó, như vậy cách tính này nó đơn giản hơn ha. Hoặc là thử thêm một phép nữa đi. Chúng ta có một cái món hàng là đây, trị giá của nó vậy đó, và nó giảm 20% thì nó sẽ bằng bao nhiêu? Đó, chúng ta có ha. Như vậy rõ ràng chúng ta phải trả cái món hàng này sẽ là 80%, cho nên lấy số này nhân 8. Chúng ta nhẩm nhanh luôn. 85 40 0 nhớ 4, 84 32 với là 4 36, viết 6 nhớ 3, 83 24, với 3 nữa là 27, viết 7 nhớ 2, 8 lần 2 16, cộng 2 là 10, 8 viết 8 nhớ 1, 8 1 8, 1 là 9. Đó, phải. Như vậy rõ ràng số tiền chúng ta phải trả là 9.876. Sau khi đã được giảm giá 20%. Đây, chúng ta kiểm tra lại kết quả nha. 1 2 3 4 5 nhân với 80%. Nó bằng 9.876. Rồi, đó là cách tính nhẩm
và cách hiểu suy luận rất cơ bản để tính cái phép tính tiền giảm giá hay là tăng giá theo cái tỷ lệ phần trăm. Rồi bây giờ chúng ta có thể là thực hiện, rồi trên cơ sở mà nắm cái nguyên tắc tính cái tỷ lệ phần trăm bằng cái phương pháp mà tính trực tiếp, không qua tính giảm mà tính thẳng vào cái số tiền đúng theo tỷ lệ phần trăm, thì chúng ta cũng có thể áp dụng bằng cái cách là tính nhẩm nữa. Ví dụ chúng ta có một cái món hàng có cái số tiền là 480.000. Đó, bây giờ người ta giảm 15%. Như vậy thì chúng ta phải trả bao nhiêu tiền? Đó, như vậy là chúng ta phải trả 85%. Và chúng ta nhẩm nha. Cho 85% nó khó nhẩm thì chúng ta sẽ tính 80% trước. Đó, 8 lần 8 là 64. Viết 4 nhân 6. 8 lần 4 32. Với 6 nữa là 38. 384.000. Rồi đây là số tiền phải trả cho 80%. Bây giờ chúng ta phải tiếp tục trả thêm 5% nữa. Nhìn vào đây thì chúng ta thấy ngay 10% là 48.000. Cho nên rõ ràng 5% là nó 24.000. Đó. Và cộng lại thì chúng ta sẽ có số tiền phải trả. Đó. Là 408.000. Sau khi được giảm giá là 15%. Để chúng ta thử kiểm tra lại cái kết quả phép tính này nha. Món hàng là 480.000. Và bây giờ chúng ta chỉ có trả 85%. Đây, bằng kết quả là 408.000 thôi. Đó, nếu dùng máy thì chúng ta tính thẳng ra luôn 85%. Còn nếu nhẩm thì từ con số này chúng ta có thể là tính nhẩm trả 80%. Dùng một chữ số cho dễ nha. Rồi sau đó thì chúng ta tính thêm 5% nữa để trả là nó ra kết quả. Rồi, còn nếu việc tính toán mà nó rơi vào những cái phép tính mà nó thuận lợi trong việc tính nhẩm thì chúng ta cứ áp dụng thôi nha các bạn. Đó, ví dụ chúng ta có cái phép tính thế này. Có một cái món hàng nó trị giá là 9.600 đồng. Và hiện nay nó được giảm giá 8%. Vậy chúng ta phải trả bao nhiêu tiền? Chúng ta sẽ có một cái phần trăm của món hàng lúc này là nó là 69 đồng 1%. Và cái số tiền chúng ta phải trả giảm 8%, như vậy chúng ta sẽ trả là 92%. Đó, và nó rơi vào ngay đúng cái phép tính nhẩm nè. Làm tròn nè. 96 này á, nó có số làm tròn là âm 4, và số 92 này nó có số làm tròn là âm 8. Và chúng ta sẽ tìm ra kết quả của phép tính rất là nhanh. Một là lấy số 92 trừ 4, hai là lấy 96 trừ 8. Và chúng ta đều có hai chữ số đầu tiên là 88. Còn hai chữ số tiếp theo là cứ lấy 4 nhân 8. Hai số làm tròn này nè, 4 nhân 8 âm nhân với nhau nó ra dương, 4 8 32, chia ra. Món hàng này sau khi giảm 8%, chúng ta phải trả 8.832 đồng. Thử coi nha. Thử kiểm tra lại món hàng 9.600 đồng và chỉ trả 92%. Đây, nó bằng 8.832. Rồi, còn các cái phép tính tăng giá thì cũng tương tự như vậy thôi. Chúng ta tính ra cái phần trăm tăng giá, rồi chúng ta tính vào giá gốc, cộng vào giá gốc, hoặc là các cái vé mà có phụ phí rồi này kia thì cũng đơn giản vậy thôi. Đó, ví dụ chúng ta có một cái bài toán là hiện nay là giá xăng là 22.000 đồng một lít, ví dụ vậy, 22.000 đồng. Đó. Bây giờ là nó cho tăng thêm 12%. Đó, hỏi là bây giờ cái giá xăng này nó tăng lên nhiều lít rồi. Giờ chúng ta nhẩm rất nhanh phải không các bạn? 22.000 đồng một lít thì 10%
10% chúng ta nhẩm ra ngay là 2.200. Và 2%, 1% là 220, 2% sẽ là 440. Dạ, như vậy 12% sẽ là 2.640. Đó, cộng với giá gốc thì hiện nay sau khi mà tăng lên 12%, 1 lít xăng nó sẽ có giá là 24.640. Rồi, chúng ta thử lại phép tính nha các bạn. Đây, 22.000 mà tăng lên 12% nhân với 12%, đó nó là ra kết quả 2640, 2640. Rồi chúng ta cộng thêm 22.000 để ra tổng số giá xăng mới, giá lít xăng mới sau khi tăng 12% sẽ là 24.640. Đây. Rồi, video hôm nay xin phép kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Mẹo Hay trong thời gian qua. Xin kính chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.